Chào các bạn, chào mừng các bạn đến với channel của mình. Trong video hôm nay mình sẽ trả nợ các bạn. Hôm trước hứa với các bạn là làm cái đập hộp ấy, cái micro này, test thử. Tại vì mình dùng nó hơn tuần rồi. Các bạn nhìn thấy ở trên video của mình ấy, có nhiều mấy cái hướng dẫn sử dụng ấy. Mình đã dùng cái mic này được hơn tuần rồi, nói chung là khá hài lòng. Thì mình sẽ đập hộp sau đó review sơ sơ cho các bạn xem là các bạn có nên mua nó không. Micro này là cái micro mic USB ấy. Mic USB là nó cắm thẳng vào máy tính nhá, cắm thẳng vào máy tính. Đấy, rất là dễ dùng thôi. Ở đây là cái mic này, cái mic mình đang để lên một cái chân ấy, chân máy. Tí mình sẽ quay cho các bạn, nhưng mà bây giờ đập hộp đã. Thực ra mình thì không thích mấy cái video kiểu đập hộp ấy, sau rồi mở ra rồi các ông cứ wow, nó cái gì chưa dùng mới biết cái đếch gì. Đấy, đây là cái đầu tiên là cái chỗ mình mua nhá. Cái chỗ mình mua này, nó tên là, đây mình cầm này, không biết các bạn có nhìn thấy không? Đang quay GoPro cũng chẳng nhìn thấy gì cả. Đây là Hà Nội Computer, website này, hanoicomputer.vn. Chả tài trợ gì đâu, nhưng mà mình mua đây mấy lần mình thấy cũng uy tín ấy. Mình lên mạng mình search để mình đọc review các thứ cái con micro này và mình thấy nó cũng thích ấy. Mà nó nghe nó lạ, nó không như kiểu là micro của Blue Yeti hoặc là mấy cái hãng mà người ta hay quảng cáo ấy. Thế mà đánh giá review thì họ đánh giá review cũng được, với lại giá tiền nó phải chăng. Mua ở đây. Thế còn giá là mình mua là 2,6 triệu. 2,6 triệu là người ta ship đến đây. Chỗ nhà mình ở chỗ Mỹ Đình thì người ta ship đến cả đây là 2,6 triệu. Mình thanh toán là 2,6 triệu. Chỉ có con mic thôi nhá. Nhưng mà mua về mình hơi bị bất ngờ. Tại vì đây cái hộp nó đựng túi đây. Đây để mình lấy đây cái hộp mình mở ra. Ui, đựng một cái micro. Đây, nó tên của cái micro nhá. Tên của micro ấy, nó là Throne Max M-Real One Pro. Đấy, Professional Recording and Streaming Microphone. Tức là micro chuyên nghiệp dành cho thu âm và livestream ấy. Đây còn nó đây, nó chỉ cái micro này là cái dạng mà nó chỉ cắm vào nhá. Chỉ cắm vào thôi là dùng luôn. Tất cả các cái setting cài đặt các thứ là nó theo máy tính rồi, chứ nó không có cần phải setting cài đặt gì cả. Không có phần mềm gì cả. Nó có mấy cái nút bấm ở trên, tí mình chỉ cho các bạn. Đây có một cái mic này. Cái mic là cái cục này nhá. Đây cái cục này, đây là cái mic này. Xong rồi có hai cái chân, một cái chân này này, một cái chân này, tức là cái chân này thì nó có cái ốc chả biết là ốc 5 chấm mấy, ốc tiêu chuẩn đấy. Ốc tiêu chuẩn để bạn gắn vào cái chân mic. Với lại đây mà bạn có một cái chân này nữa này. Đây là cái chân này để đặt trên bàn. Cái này bạn đặt trên bàn đấy, đặt trên bàn hay bạn gắn vào đây này, nó có hai cái tai này gắn vào đây, đặt trên bàn đấy. Nhưng mấy hôm đầu ấy là mình đặt trên bàn. Thế ngoài ra nó có thêm một cái lọc nữa, tức là có một cái phiêu lọc đây. Còn nữa chứ. Đây đập hộp này, đây có một cái lọc nữa. Cái này thường người ta sẽ đặt ở trước micro này để nói như này, cho nó để giảm bớt những cái tiếng mà bụp bụp hoặc là mình hít thở ấy. Đấy. Cái này, nhưng mà cái này thấy rất là chắc chắn. Sắt này. Cái bằng sắt hay bằng nhựa dưới cái cây này uốn được. Đợi tí mình vứt cái cục này thôi. Ok. Cái này uốn được này, nó có hai cái tai đây này, bạn có thể gắn vào cái tai này, bạn có thể gắn vào bàn này, đặt ở đâu thì đặt. Nhưng mà gắn đây này, nhưng mà thực ra mình thấy ngoài cái micro này nó còn có thêm một cái chụp này rồi, đâm ra là mình không cần thiết mình gắn cái này nữa. Tại vì gắn cái này vào mình vẫn chưa cho các bạn. Tức là mình chưa nghĩ được là để như nào. Tại vì camera thì mình sẽ để ở góc này và mình sẽ xoay nó ra như thế này. Để cái này nó cứ che cái mặt mình, mà mình đang ghét còn chưa biết để thế nào. Cái micro ấy. Đấy, đập hộp nó còn một thứ nữa ở trong hộp. Đây mình sẽ chỉ cho các bạn xem. Nó còn một cái này nữa mà mình thấy cũng hơi là bọn này đóng gói rất cẩn thận. Đây, cái này các bạn nhìn này. Nó cho mình một cái hộp đựng luôn. Cái hộp đựng này rất là chắc chắn luôn. Như kiểu là hộp đựng của GoPro hoặc là Flycam ấy, có khóa kéo này, xách đi tiện không? Nhưng mà mình để ở bàn thôi chứ mình có lần gì đâu mà chả xách đi đâu cả. Đơn giản là nó, nhưng mà thấy rất là đánh giá cao. Cái micro đặt ở đây, micro đặt vào trong này, đây đặt cái vào trong này, người ta có cái dây đai này bó vào. Ở dưới đây nó có cái xốp để cho nó chống sốc ấy. Ngoài ra nó còn một cái biển báo này. Đây, đang không thu âm, mời vào. Đấy, rec pause come in, đấy, mời vào. Thế còn bên này là khu vực im lặng, đừng có làm phiền. Đấy, nếu mà bạn đang thu âm, bạn treo cái này ở cửa đây, treo cái này ở cửa ấy, treo ở cửa, thế là người ta không làm phiền. Nhưng mà thực chắc gặp vợ con mình chắc kệ, cứ treo cái ấy thôi. Đấy, thế gồm có phụ kiện này, có cái chân này, chân đặt này, một cái hộp này, xong rồi có cái biển treo này. Tất nhiên là có cái ấy nữa, có cái hướng dẫn sử dụng nữa với phiếu bảo hành. Hướng dẫn sử dụng với phiếu bảo hành nhé. Đợi tí mình xem nào. Mình chả biết mình vứt phiếu cái hướng dẫn sử dụng ở đâu. Thế xem.
Tại vì mình thường mình hay xem review thôi chứ mình cũng không mày mò ấy, chỉ có xem qua cái hướng dẫn sử dụng thôi. Chắc trong hộp này ở đây nó có một cái túi này nữa này, túi này nó đựng cái hướng dẫn sử dụng này, túi vải này, xong rồi có mấy cái biểu ngữ này, cái size này. Đây, quyển hướng dẫn sử dụng màu đen này. Đây, màu đen của Thôn Mát này, Thôn Mát này, warranty card luôn này. Đây, xong rồi có các cái hướng dẫn sử dụng này. Thực ra cái hướng dẫn sử dụng này nó cũng đơn giản thôi mà, chả có gì cả. Mình dùng theo mục đích nào thì mình sẽ bật lên chức năng thôi, mình chỉnh cái gain của nó thôi. Cái này nó có mấy cái thế thôi. Đấy là đập hộp nhé. Thế còn đây, bây giờ mình sẽ cho các bạn xem cái mic. Bây giờ mình sẽ tháo nó ra nhé. Đây, không biết các bạn có nhìn thấy không? Đây là cái mic này. Đây là cái mic nhé. Đây mình chỉ cho các bạn xem. Đây là cái mic mình gắn ở trên cái chân này. Cái chân mic này mình mua ở Shopee thôi. Nhưng mà các bạn nhìn cái dây vàng vàng này. Hôm trước mình mua về, thế là cái này nó cứ lỏng, nó tụt ấy, xoáy mãi vặn cái này không được. Thế là mình lại phải lấy cái dây mình buộc lại, nghe hơi chán. Thế là mình thấy bạn nào hỏi cái chân đựng mic ấy thì mình không thích cái này lắm. Với thứ hai nữa là cái mic này nó hơi bị to. Nếu mà đặt ở đây ấy, nó sẽ đổ. Nên là mình phải chêm dưới, ở dưới này mình phải để cái này cho nó nặng nữa này. Đấy, như các bạn nhìn thấy nó nặng như thế nhá. Bây giờ mình sẽ tháo cái mic này ra. A few moments later. Ok, thôi mình sẽ đặt ở chỗ này thôi, chỗ này sáng hết rồi. Mình quên nói với các bạn là nó còn một cái dây nữa. Còn một cái dây nối nhá. Dây nối này rất là dài. Bây giờ mình sẽ rút cái dây này ra. Đây mình cắm ở cái ổ USB của mình. Chỗ cắm USB. Đây. Rút cái mic ra, tại vì mình đang render video ấy, đâm ra mình sẽ không dùng được cái camera của mình. Và tha dụng được nhưng mà mình không muốn tháo ra. Đây cái dây này. Đó, cái dây nhá. Dây rất là dài các bạn nhé. Đây, rút luôn cái dây này ra. Để cho các bạn biết. Đây, dây này. Có cái đai này để buộc cái dây này. Ok, đây tháo hẳn ra, tí nữa mình sẽ lắp lại. Đây cái dây này rất là dài. Cái dây này rất là dài nhá. Một cái sải tay này đến đây này. 2 sải tay. Mà mỗi cái sải tay của mình khéo phải tầm hơn 1 mét. Tức là nó phải 2 mét, hơn 2 mét ấy. Cái dây này ấy, thì là nó rất là chắc chắn. Thế một đầu nó là cái USB-C nhé, USB-C để cắm một cái mic này. Đấy. Ví dụ một đầu là USB-A để cắm một cái máy tính. Thế là máy tính của bạn ấy thì phải có cái ổ cắm USB. Ổ cắm USB-A nhé. Còn USB-C không cắm được, mình thì lại phải chuyển, mình có cái bộ chuyển sang USB dây này, hơn 2 mét. Đây, để đây tí nữa mình sẽ gắn vào. Bây giờ mình sẽ tháo nó ra nhé. Tháo nó ra để mình chỉ cho các bạn cái mic này nó gồm có những cái gì. Đây mình tháo cái này. Tức là cái đầu này nó có cái ốc nhá. Đây, mình xoáy cái này thôi. Đầu tiên mình thấy hai cái này mình chẳng biết nó để làm gì. Tức là đầu tiên này có một cái ấy rồi ấy. Có một cái gọi là cái đế này này. Đây là cái đế, còn đây là cái mic này. Cái mic này chính xác là cái mic nhá. Cái mic này ấy, thì đầu tiên nó sẽ có cái mic này thôi. Mic này thôi. Thế bây giờ có hai cái tai này tháo được. Tháo được, có cái ốc nhá, 2 cái ốc. Các bạn nhớ chú ý là giữ cái ốc lại, không thì mất ốc là thôi ấy. Là không đặt được vào. Đây, ốc này. Đó, đây 2 con ốc này. Ok. Đây là một cái tai này để gắn một cái chân. Đấy, cái chân mic nhá. Cái tai này nó sẽ có cái gen này, cái gen này để gắn một cái đầu ốc này. Đầu ốc này như người ta gọi là đầu ốc 5,5 inch hay sao ấy. Mình không rõ. Nhưng mà 5,5 thì sẽ gắn được. Ok, cái này để gắn lên cái chân nhé. Cái một. Với thứ hai nữa là cái chân này thì đặt trên bàn. Đây chân này, ví dụ đây chân trước nhé, mình đặt trên bàn thì gắn như này. Đặt như này và bạn có thể xoay được. Đó, xoay linh tinh được, xoay này. Đây là cái chân này nó rất là nặng mà nó sẽ không bị rơi. Đây, còn về đấy là cái chân này. Ok. Thế còn về cái mic nhá. Cái mic này thì nếu mà cầm trên tay thì nó cũng nhẹ thôi, chắc khoảng hơn 100g thôi. Nhưng mà trông nó rất là cũng là to ấy. Đấy, mình xem nào. Tay mình rất là ngắn nhưng mà mình cầm cái này nó cũng không hết. Ở mặt trước của nó ấy, là có hai cái nút. Một nút là chỉnh volume nhé, volume là cái to nhỏ ấy. Thế còn một nút này là chỉnh gain. Gain là tức là cái mà độ nhạy của micro ấy. Đấy, bạn phải chỉnh. Nếu mà bạn thu âm thì bạn phải chỉnh cái này. Đó, còn đây tên thương hiệu này, Throne Max này, Emreal One Pro này. Ở đây chắc là nó có cái gọi là cái tản nhiệt hay cái gì đấy, trông giống như cái loa ấy. Đấy, đấy là ở đáy, ở đít nó nhá. Đít nó thì sẽ có đây, khoe đây, nó có một cái đèn led. Cái nút bấm đèn led nhá. Cái này nó sẽ bấm đèn led, nó đổi màu ấy, đổi màu xanh, màu đỏ, các thứ các màu ấy. Nhưng mà nó đổi ở đây này, nó cũng vô vị thôi, chẳng có cái mẹo gì cả.
ở dưới đây nó có một cái jack cắm của cái tai nghe. Nếu bạn có cái tai nghe headphone ấy, bạn có thể cắm ở đây được. Đó, tức là bạn chọn cái này là bộ phát thì bạn có thể nghe qua đây được. Máy tính mà mình sẽ nghe bằng tai nghe ở đây được. Đấy, dưới này là cái jack, cái ổ lỗ cắm của cái USB. Rồi, sorry. Lỗ cắm của cái USB-C nhé. Đây, cái USB-C thì bạn cắm ở đây. Các bạn chú ý nhé, nó có 2 chiều, với bạn cắm cái này cũng được này. Đấy, hoặc là cắm cái này cũng được này. Đấy, cắm cái này cũng được. Đấy, nhưng mà lúc mà cắm thì chú ý, tại vì là khi mà cắm vào ấy thì cái đèn này nó phải báo màu xanh. Ở trên này nó có một cái đèn báo, tức là đèn báo là rút mạnh ấy. Ở trên đây có một cái đèn báo này, đèn màu đỏ, tức là nó không ghi âm nhé, tức là không ghi âm được. Thế còn đèn màu xanh này là nó sẽ ghi âm được. Ok. Thế còn đây là cái chỉ định ở cái mức gain, gain bao nhiêu ấy là các bạn ở đây. Thế ngoài ra ấy, nó ở dưới này này. Không, cái nút này tức là ở đây nó có cái đèn này chỉ định là cái mức gain bao nhiêu, rồi chỉnh volume các thứ vặn thì nó sẽ hiện lên. Thế còn cái nút này là để đổi chế độ. Nó có 4 chế độ nhé. Chế độ này là dành cho thu âm này, podcast này. Chế độ này là dành hình như là cho livestream này. Xong rồi chế độ này dành cho hát này. Còn chế độ này 360 độ này. Nói chung là có 4 cái kiểu đấy. Thì các bạn có thể thu âm một trong kiểu đấy. Nhưng mà mình toàn dùng cái loại này thôi. Tại vì là mình dùng là kiểu dạy học như thế này ấy. Thì nó sẽ thu âm theo dạng là cứ nói vào thì nó sẽ nhận thôi, chứ không có hát hò gì cả. Đấy là mấy cái chế độ. Thì bạn chuyển chế độ ở đây, dùng nút này. Tí nữa mình sẽ cắm lên cho mình thử các bạn nghe. Tai này, 2 cái tai này để gắn 2 cái này. 2 tai này gắn cái này với lại cái để gắn vào cái đầu này. Ok. Thế còn đằng sau này thì nút vặn với nút volume với nút gain. Thế hết rồi, nó chả có gì cả. Ở trong này đây. Còn cái này nó cái lồng đấy, cái chỗ mà micro mình nói ấy. Nhưng mà cái này nhá, các bạn chú ý nhá, không phải bạn để nói này, để thẳng này nói vào đây, mà các bạn phải nói vào cái chỗ này. Đấy, tức là hướng dẫn sử dụng người ta nói như thế, để thế này cũng nói được. Nhưng mà để thêm cái mút này ấy, thì nó sẽ giảm cái tiếng mà kiểu phù xòe và nó sẽ lọc âm tốt hơn. Đâm ra luôn để cái này, đậy cái này vào. Thế còn cái cục lọc đâu rồi nhá. Đó, cái cục mà miếng lọc ấy thì thích để vào cũng được, không để thôi. Thế còn để lắp đặt nhá. Lắp đặt ấy, đầu tiên là mình sẽ đây, mình sẽ cầm cái micro này đi. Mình sẽ để cái chỗ này, mình sẽ cắm này. Nhưng mà lắp thì tí mình phải bật cái ấy lên cơ, bật máy tính lên, máy tính mình đang render. Đây, đầu tiên mình sẽ lắp cái chân này vào trước cho các bạn xem nhé. Đấy, lắp cái chân này nó cũng không phải bằng sắt đâu, nó bằng cái dạng nhựa tổng hợp ấy, nhưng mà nó cũng dẻo dẻo ấy, nếu mà các bạn nào bẻ nó sẽ gãy đấy. Đấy rồi đập hộp đấy, đập hộp và ngoại hình là như thế. Thế còn bây giờ mình sẽ set cài đặt nó lên và test thử cho các bạn. Đầu tiên đấy là phải gắn cái kia vào đây. Cái này nó có thể xoay được này. Đấy, thấy không? Xoáy chặt một tí không nó rơi mic ấy, đúng không? Đầu tiên là bạn phải gắn cái dây này vào đây. Bạn phải gắn cái dây vào cái lỗ này nhá, USB-C bạn gắn vào đây. Đấy, mình sẽ gắn theo kiểu này. Ok, kiểu này đi. Kiểu nào cũng được mà, gắn vào nó sẽ lỏng thôi, tí bạn kiểm tra test đã. Còn cái đầu thứ hai, nhiều mic quá. Đây mình sẽ cầm cho các bạn xem nhé. Còn cái đầu thứ hai đây, mình còn một đầu nữa nhé, đầu này. Đầu thứ hai, đầu USB-A đâu rồi nhỉ? Đây. Đầu USB-A này ấy, thì bạn sẽ phải cắm vào đây. Ví dụ mình có cái hub này, mình có cái hub để cắm USB-A này, mình đặt đây đã. Đợi tí nhé, mình cắm vào xong mình chỉ cho các bạn xem. Đây. Cái này mình đã cắm vào rồi này. Chỗ này hơi lộn xộn. Đây cái này đấy, cái này mình đã cắm vào rồi. Cắm vào rồi thì khi mà cắm vào ấy, đây các bạn nhìn này, khi mà cắm vào nếu mà nó nhận ok ấy, thì là nó sẽ có cái biểu tượng cái mic này màu xanh này. Đấy, màu xanh. Đấy, còn vì ấn nút này các bạn chuyển chế độ này, nó sẽ có nhiều 4 chế độ này. Đấy, chuyển sang chế độ này, chuyển sang chế độ kia, chuyển sang chế độ 360 độ như bạn nhìn cái đèn màu xanh này. Đấy. Nhưng mà mình sẽ chuyển lại cái chế độ này. Dạy học thì sẽ chuyển chế độ này, đúng không? Thế ở dưới này đây, ở dưới này có cái đèn led này, các bạn nhìn này, đèn led này ấn vào nút này nó sẽ chuyển sang màu khác này. Đấy, màu xanh là cây này, ấn này, đấy màu xanh nữa này, 3 này, 4 màu rồi, 5 màu này, 6 này, 7 này, đấy có 7 màu, 7 màu với không màu, đấy, xanh đỏ tím vàng, ok đúng không? Đấy là cái mấy cái linh tinh ở ngoài đây, ngoài ra có cái nút này, nhưng mà ở đây ở bên này thì có 2 cái nút này nhá. Lúc nãy mình nói rồi đấy, nút ở trên là gain thì các bạn vặn nó này, nhìn này các bạn. Đấy, mình vặn cái nút gain này, bạn nhìn này, đấy thì là nó sẽ lên cái biểu tượng này. Nhưng mà thường ấy khi thu âm là cái tốt nhất ấy là các bạn đặt nó ở cái gain mức 2 thôi, mức bé nhất thôi.
bé nhất thôi, bé nhất có thể thôi, có nhưng mà bé nhất có thể, hoặc là cùng lắm lên này thôi. Đấy, lên này thôi, chứ còn nếu mà không mà các bạn bật lên cao ấy là tí nữa là tiếng của bạn nó bị vỡ tiếng nhá. Đấy, còn cái volume này cũng vặn vừa thôi, tại vì nó tiếng to quá không không cần thiết. Ở trong phần mềm thì các bạn có thể chỉnh được. Đấy, ok. Ok, đây ấy, mình đang dùng cái mic này nhá. Camera để ở đây hơi ấy. Ok thôi để ở đây được, kệ nó vướng một tí. Đây là mình đang dùng phần mềm Camtasia để mình quay màn hình. Thì bây giờ mình sẽ show cho các bạn cái camera nhỏ nhỏ. Tức là bây giờ mình đang dùng cái mic này. Ví dụ đây là tiếng nói ở mic này nhá. Đây là đang tiếng nói ở cái mic này, ở cái chế độ là như này. Tức là bình thường ấy sẽ để trên bàn, các bạn để như này thôi, các bạn ngồi các bạn nói như này thì đã ok rồi. Thế còn nếu mà bạn nào muốn tiếng nó hay hơn, rõ hơn ấy, thì các bạn để gần vào miệng này, nói ở chỗ này này. Đấy, các bạn nhìn thấy tiếng nó to hơn không? Còn nếu mà bạn để này ấy, tiếng nó sẽ xa. Đây là chế độ 1 này. Chế độ 1 là chế độ mà mình hay dùng để quay video màn hình ấy, quay màn hình dạy học ấy. Bây giờ chế độ 2 này, chế độ 2 là cái chế độ mà cho livestream hay gì ấy, để tí mình sẽ đấy các bạn nghe tiếng chế độ 2 đúng không? Thế là tiếng chế độ 2, các bạn thấy audio tiếng nó như thế nào? Tức là theo mình thì nó sẽ kiểu dạng ca sĩ hát thì nó sẽ vang vang. Đấy, chế độ 3. Đây mình chuyển chế độ nhé. Đấy, chế độ 3 các bạn thấy chưa? Đấy, tiếng chế độ 3, còn đây là chế độ cuối cùng là chế độ 360 độ. Đó, đây là 360 độ. Và các bạn nếu mà các bạn nói càng xa này thì nó lại càng tiếng càng bé này, càng gần này tiếng nó càng to. Đâm ra lúc nào mình phải để nó gần ở mồm này. Tại vì cái này nó dạng nói mà, dạng podcast ấy, podcast là dạy học ấy, hoặc là các bạn để ngược thế này cũng được, cứ nói vào chỗ này là ok. Đó, tức là sau khi các bạn cài đặt ok rồi. Thế còn ở trong màn hình ấy, trong máy tính ấy, thì trước khi các bạn cắm vào ấy, không biết là incorporation, ok kệ nó. Ôi, nó bị hỏng rồi. Nó bị tắt rồi. Đấy. Thế là nó bị tắt rồi, mình cầm lên, thế là mình dơ, thế là cái này nó bị mất ấy rồi, màu đỏ là nó sẽ bị hỏng luôn. Nó bị hỏng cái phần quay màn hình, thôi kệ nó nhé. Bây giờ mình sẽ bật lên nhé. Đây, bây giờ tức là trong máy tính của bạn ấy, khi mà cài đặt, các bạn muốn cài đặt để mà nó có thể thể nói được, thu âm được như này này. Đây, đợi tí mình quay tiếp. Ok, đây lại quay được màn hình, quay trở lại nhé. Đây là bây giờ trong máy tính để mà các bạn có thể cài đặt được nó để nó nói được, nó thu âm được như thế này ấy, thì các bạn phải cài nhé. Ví dụ ở trong phần sound này, setting này, mình đang dùng Windows 10 mà, nhưng mà các bạn có thể dùng các cái Windows khác thì chắc nó cũng thế thôi. Tức là bạn phải set hai cái là input và output, đúng không? Tức là bạn set input cho cái micro này, input là cái đầu vào ấy của cái micro này. Thế còn output thì là bạn dùng tai nghe này, mình thì hay dùng cái headset đeo ở tai này. Đấy, thì đây bạn vào đây phần setting này và sound này, các bạn chọn cái này nhé. Thì các bạn kích vào, kích chuột phải, các bạn chọn sound. Đó, sound. Sau đây bây giờ các bạn nhìn này, cái phần recording này, các bạn kích vào cái phần recording này, các bạn nhìn thấy nhá, microphone này, webcam của mình nó cũng nói này. Đây, microphone là Tronmax đây. Tức là thế này là ok, nó đã nhận rồi nhá. Thế còn phần output với phần playback ấy, thì các bạn disable nó đi. Tức là bạn không muốn dùng cái thằng này ấy. Tức là disable cái thằng Tronmax này đi. Đây, disable nó đi, nó như này này. Các bạn có thể kích chuột phải và disable nó đi để nó không nói qua cái này. Đấy là chỉ cần recording là các bạn chọn như này thôi. Thế còn ở trong phần mềm ấy, khi bạn thu âm ấy, tức là mình mở cho bạn lên xem Camtasia nhé. Đây Camtasia thì phần audio này thì bạn sẽ chọn là cái phần là Tronmax. Thế còn bạn dùng phần mềm quay màn hình nào thì các bạn cũng chọn cái đấy thôi. Đấy là tất cả những cái gì mà các bạn có thể hiểu về cái microphone này. Nếu mà bạn thích thì các bạn có thể mua thôi. Còn nếu mà bạn thấy video của mình hay thì các bạn có thể subscribe, hoặc là bạn ấn nút like, hoặc bạn để lại comment cho mình. Xin cảm ơn và xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video lần sau. Goodbye.